Mình xin chào các bạn ha. Mình tên là Nguyễn Thanh Bình. Thì hôm nay mình có một cái món hàng về, cái món hàng của Shopee. Thì cái món hàng này là mình nó gọi là hack game, đó là Aco Sweet Aco Sliver. Tại sao hack game thì mình sẽ cho các bạn thấy ha. Thì đầu tiên mình sẽ mở cái hộp này ra cho các bạn nha. Rồi mình cũng mới kiểm tra ở dưới nên mình đã làm, mình mở sẵn cái phần kia rồi. Rồi đây, một cái hộp nó thì nó đóng như thế này các bạn, nó đóng như thế này nè. Tại vì hồi nãy mình mở mình kiểm tra với bên Shopee đó, một cái hộp nó sẽ đóng như thế này nữa các bạn. Đó, một cái hộp sẽ đóng như thế này. Sau đó mình mở ra mình kiểm tra với bên Shopee các cái switch. Rồi rồi đó. Thì tại sao người ta nói là switch Aco Sliver này là hack game? Tại sao là hack game nha các bạn nha. Tại sao mà đây đó, là đâu rồi, cái bảng nó ra đây, Sliver. Tại sao là hack game ha? Rồi chúng ta xem tại sao là hack game. Rồi mình mở luôn nha các bạn. Rồi đó, rồi mình để này qua đây đi cho nó gọn. Rồi tại sao nó hack game? Cái vấn đề nó như thế này nè các bạn. Mà các cái game thủ nha, game thủ, những cái người chơi game á, mà mới sau này á, các bạn nhìn nè, cái con này nó chạy đụng đây luôn, nó còn dư nữa các bạn. Đó, các bạn thấy không, nó còn dư nè, nó dư một đoạn nè. Đó, các bạn thấy nó còn dư một đoạn không? Nó hết chân, có nghĩa chân chạy, chân stem ở dưới nó đã chạy hết rồi. Nhưng mà ở đây thì nó vẫn còn dư một cái đoạn này. Điều này nó sẽ giúp cho những cái bạn mà xài mạch xuôi hay mạch ngược đều không có sợ cấn phím, không có sợ cấn phím. Bạn nào xài mạch xuôi hay mạch ngược đều không sợ cấn phím, có nghĩa là khi chạy tới đây là không dính phím lại nè. Thứ hai, nó không dính như chỗ cái giác xéo đây nè các bạn, nó không dính giác xéo này. Thứ hai là khi mà chân tem đã chạy hết rồi mà cái này nó dính dưới đây á, thì đồng nghĩa với một cái việc đó là cái tiếp xúc nó nhanh, tiếp xúc nó rất nhanh nha các bạn ha. Mình không phải là người buôn bán nên mình nói với tư cách là người sử dụng, nha các bạn. Còn tất nhiên là người buôn bán sau khi coi cái video này không chừng mình ra làng đã sớm. Nếu các bạn đầu tư những cái con mà mười mấy nghìn để sưu tầm á thì được, để sưu tầm chơi rồi thì được. Ví dụ cái con này nè, nó chạy hết chân mà nó lúng dưới này nè, nó lúng mất luôn nè, thì cái con này có thể cấn nè. Cái con này có thể cấn nè. Rồi những cái con này các bạn thấy đó, nó lòi lên chít gì nè, là để dành cho các bạn chơi game, hack game, nhưng mà lòi rất ít nha các bạn nha. Cái chất màu vàng này nó lòi ít nè, các bạn thấy nó gần như là nó đi hết quãng đường của nó luôn, nó lòi rất là ít nha các bạn. Nó có thể bị cấn, nếu bạn sử dụng mạch xuôi thì không sao, sử dụng mạch ngược là có thể bị cấn nha, có thể thôi nha. Còn tùy vào cái khác nữa nha. Con này đi cũng còn dư một chút nữa các bạn, còn dư chút nè, không nhiều nè nhưng còn dư nè. Con Aco xanh này gần như là đi lúc luôn nè các bạn, Aco xanh này gần như là đi lúc luôn nè, và rất là nặng nha các bạn. Còn con này là con K-Box, xin lỗi, con này là con Otemu cũng đi lúc luôn bạn nhé, nhìn thấy không, Otemu cũng đi lúc luôn. Con này thì cái con màu vàng, những cái con màu vàng các bạn nhìn thấy nó còn lú chân nhưng mà ít lắm bạn. Nếu các bạn để cái tờ tiền vô nó vẫn bị cấn nhẹ thôi. Còn nếu các bạn sử dụng Sweet Cherry mà bản mới thì không có bị cái lỗi này. Bản cũ là thường bị cấn. Rồi đây bạn nhìn nè, lúc nào con nào cũng dư hết nha các bạn nha. Đây là cái chuẩn của nó luôn nha, để mình nói luôn cái chuẩn nó luôn nè các bạn nhìn nè,
con nào nó cũng dư một chút hết á. Đó, các bạn thấy không, con nào cũng dư một chút á, các bạn không có sợ. Một là cấn phím, hai là cái quãng đường trượt, quãng đường chạy này nó ngắn nè, chưa diễn được, chạy cái là nó đụng ở phía dưới luôn, nên là mình chơi game nó rất là nhạy. Các bạn hay gọi là hack game luôn á. Có nghĩa là nó rất là nhạy. Tất nhiên nó phần nào thôi, còn kỹ thuật đồ này nọ nữa, còn cái tài năng, còn kỹ thuật chơi của các bạn nữa, nhưng nó hỗ trợ các bạn rất là nhiều. Cái quãng đường chạy nó rất là ngắn, chút là nó tới nó rất là nhanh, rồi nó rất là nhạy nha các bạn. Rồi chúng ta tiếp tục thôi các bạn ha. Thì các bạn mình mua tổng cộng là 290.000 cho 45 con này. Nó rẻ hơn rất là nhiều so với một cái con này, so với một cái con MMK Panda. MMK Panda với cái tên là Merry Christmas các bạn ha. Đó thì bây giờ mình sẽ test luôn cho các bạn. Rồi bây giờ nè, mình chưa có loop nha, mình chưa có lưu ý á. Nhấn coi, không sượng, chạy không bị sượng, chạy không bị sượng, lực nhấn vừa phải, chạy không sượng. Rồi đều như nhau hết, lực nhấn không sượng. Vậy là mình không lúp lại luôn, làm gì. Tiếng nổ, cũng ổn, rất ổn. Rồi vậy để mình test luôn ha các bạn ha, để mình test thử luôn. Mình test thử rồi. Đây là cái bàn phím mình hay đem đi di chuyển nhất. Mình di chuyển đem đi nhỏ gọn. Rồi bây giờ mình sẽ test thử luôn ha các bạn ha, lên trên cái bàn phím này luôn. Rồi bây giờ tháo ra test luôn. Rồi test luôn nha các bạn. Đây là đa số mình xài những cái con dưới này là keyboard. Cái dàn trên cùng này là mình sẽ xài là Acusan. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ thay tất cả dàn này bằng kia nha các bạn ha. Toàn bộ mình sẽ thay bằng Acubat. Rồi bây giờ mình sẽ làm thì trước tiên là mình gắn lại con này màu xanh. Đó, mình nói các con màu xanh Aco. Bây giờ mình sẽ xài cho bàn phím này toàn bộ Aco, dàn Aco bạc. Riêng phần này thì mình sẽ cái phần này thì mình sẽ sử dụng cái 4 con này. Mình sẽ sử dụng đặc biệt một chút xíu, đó là mình sử dụng rồi 4 con này thì mình sẽ sử dụng cái rồi mà mình sẽ sử dụng cái con này MMK. Tốt, mừng quá, không hư chân. Mất tập trung cả là rất là nguy hiểm. Rồi bây giờ riêng 4 con này mình sẽ sử dụng cái đó, mình sẽ sử dụng cái MMK Merry Christmas. Đó, 4 con này.
test còn đủ 4 con không này. Ồ, mình không đủ 4 con mình vô bên kia 6 con rồi. Rồi nếu không đủ thì để đây, bữa sau mình tính. Giờ mình sẽ test toàn bộ Acrobat nha các bạn. Rồi Acrobat này 3 chân nha các bạn, 3 chân. Rồi bây giờ mình gắn nha. Thì thường á mình hay gắn 3 chân á là mình gắn vô những cái con quan trọng là mình sẽ gắn vô đây nè. Mình chơi game mình sẽ gắn vô đây. Còn các bạn thì tùy các bạn nha. Mình thì mình hay gắn những con quan trọng vào vị trí này nè. Đó. Còn do là bàn phím này chúng ta sẽ đi hết nên là mình sẽ gắm hết. Còn thường đó mình sẽ nói với các bạn luôn, những con quan trọng là mình hay gắn chỗ này nè. Đó, mình hay gắn những con quan trọng chỗ đó. Đợt này mình sẽ đi hết vàng luôn. Các bạn cẩn thận nha, tại vì nhà sản xuất tuy là họ để theo chiều cho bạn rồi, nhưng có một số trường hợp là trong quá trình sắp xếp không biết sao nữa mà nó bị nhảy, bị ngược, dù là hàng khui ship luôn nha các bạn nha, hàng nguyên ship luôn các bạn, khui luôn. Nó vẫn bị nhảy, có nghĩa là thay vì quay chiều thuận thì nó quay chiều nghịch, nên thôi mình cứ cẩn thận mình kiểm tra, không có mất gì hết trơn á, mình cứ đi từ từ mình làm nha các bạn, không có gấp, cứ từ từ chúng ta làm mọi việc nó xong nó cũng không có công chân, ấn vô cái từ từ. Riêng cái tình trạng mà các bạn sử dụng các phím Acro nè rất là sướng là ở chỗ là nó gần như nó khớp với các bạn, nó chuẩn lắm. Nếu các bạn sử dụng những cái phím mà nó không phải của Acro thì các bạn hãy cẩn thận. Tất nhiên mình không đang nói đồ xịn nha, xịn hơn Acro thì nhiều, nhưng mà các bạn hãy thật cẩn thận khi mà các bạn sử dụng không phải hàng Acro, tại vì có nhiều con đó là nó bị lệch. Khi các bạn nó lệch đó là các bạn đưa vào cắm một cái là nó không công chân đâu, mà cái socket dưới của nó chóc luôn. Nếu mình biết hàng thì dễ, sợ mình không biết hàng thì đúng là cái khó đấy. Mình đem ra tiệm thì ta lấy tiền mình thôi, nên mình phải cẩn thận nha các bạn nha. Cứ không có gì gấp đó, các bạn từ từ các bạn gắn. Quen tay rồi thì các bạn làm nhanh, không quen tay mình chậm chút. Nhất là không cong chân, thứ hai là không gãy, không bung socket. Acro thì thường chuẩn lắm nên là cũng ít lo lắng. 45 con này thì các bạn mua khoảng 290.000, tính ra nó rẻ hơn nhiều loại lắm các bạn. Thì mình nói ra như vậy thì nhiều bạn buôn bán sẽ rất là khó chịu. Tại vì người ta buôn bán, người ta muốn là bán được nhiều loại đúng không, thì tất nhiên nếu mà mình tính tiết kiệm gọi là tiết kiệm thì hoặc là ngon, vừa tiết kiệm vừa ngon so với cái mức giá của nó, thì các bạn cứ mua Acro xài. Còn nếu mà muốn sưu tầm nhưng mình sưu tầm dù mình có Acro rồi nhưng mà mình vẫn thích sưu tầm các bạn, thì các bạn có thể mua keyboard, mua MMK, mua Holy Panda, mua CMMK, hay là mua Charlie dâu V2, V4. Các bạn đừng xài V3, V4, các bạn nên xài V2 nếu các bạn xài Charlie nha. Tại vì nó bạn nào mà bên đèn có nghĩa là bên thần tượng về LED mà các bạn xài V4 thì mình nói trước là nó mất, nó bị hạn chế đèn cho các bạn nha.
cái xài V2. Sau bữa hôm nay thì bữa sau mình sẽ gắn V2, cái dàn V2 lên cho các bạn xem. Rồi bây giờ xong cái này rồi ha. Bây giờ để đây đi. Bây giờ mình sẽ vô các cái phím. Rồi giờ bắt đầu mình test nha các bạn nha. Đây là màu xanh, Aqua Star Force. Rồi như vậy thì bây giờ mình sẽ coi đèn coi sao các bạn ha. Bật đèn. Rồi màu sắc đèn cũng tương đối là ổn. Tất cả là Aqua xanh hết nha các bạn, dàn này là Aqua xanh hết nè. Đây, dàn này là Aqua xanh, dàn này là Aqua bạc. Đây là Aqua bạc. Xin lỗi, đây là Aqua xanh. Mình thử các bạn. Âm thanh nghe khá là giòn, không có hiện tượng khớp. Tuy là chưa blue, chưa plus nó bạn, chưa plus nó mà nó nghe hay, âm đanh chắc, đáng mua, đáng chơi game. Độ nặng, độ nặng thì so với những cái con keyboard nặng hơn keyboard, các bạn. Có lẽ con này 50g, còn con này chừng 45g con này nhẹ hơn nhiều. Con NG80 thì nó đầm hơn, âm thanh nó không có bột, âm thanh giòn hơn. Cũng được. Nói chung là theo đánh giá của mình nha các bạn, đây là cái dàn keyboard mình mới bỏ ra. Rồi bây giờ 45 con Aqua bạc giá là 290.000. Cái kit là 1,6 triệu, mình mua hồi Tết. Gamma K 67 không mod nha, nãy giờ mình đánh là không mod.
Các bạn thấy đèn đẹp không? Tại vì mình thấy đèn đẹp quá mình không có mod, mình cũng muốn mod nhưng mà mình thấy đèn. Thứ hai là mình cũng thấy nó chắc, nó không có lợp bợp như các bạn nói, mình thấy cũng chắc, với lại cái tiếng nó vang vang, mình thích như vậy nên là mình không có mod. Đèn thì đẹp nên là mình không có mod. Đấy, mình mua cái kit là 1,6 triệu, ship bên Banggood. Cái này 600 mấy chục ngàn. Đó là cái keycap của game con mực Squid Game, 600 mấy chục ngàn. Bộ Acrobat mình mua là 290 ngàn cho 45 con. Acro xanh là 290 ngàn cho 45 con. Các bạn chia ra giùm mình ha. Thì nó rẻ, tính ra không có nhiều lắm đâu, 6 ngàn ha, hơn 6 ngàn chứ, 7 ngàn, 74, 28, 6 ngàn mấy một con. Thì 6 ngàn mấy một con thì chắc cũng tương đương với một con Jelly V2 các bạn, màu hồng á. Nó rẻ hơn con này. Con này tới gần 13 ngàn mua lẻ rồi. Còn keybox chắc là nó tương đương giá với keybox rau á bạn, tương đương giá keybox rau rồi, tương đương giá còn mấy con keybox rau này nữa bạn. Nghĩa là nó cũng không mắc hơn nhiều đó bạn à. Đó, thì mình xài thì mình thấy vậy. Thì mình sẽ mở một vài con Slaver ra để các bạn coi thử coi nó chất lượng keybox không nha các bạn ha. Rồi bây giờ mình sẽ mở một con keybox rau các bạn ha, để mình kiểm tra thử coi chất lượng của con keybox rau. Cái con Acro Slaver này nó có chất lượng hơn keybox rau không? Thì mình mở ra các bạn nha, để các bạn xem ha. Keybox rau thì nó hai chân, chân dẹp hai chân. Các bạn nhớ là bỏ cái lá đồng qua hướng cái tay thuận của mình á, để nó không có bị cong chân. Còn thói quen thôi, quen rồi thì muốn bỏ tay trái tay phải gì đó tùy các bạn nha. Đây là các bạn một con keybox rau nè, các bạn thấy lưu rồi nó có dầu rồi, các bạn mở nè, các bạn thấy không? Rồi mình thích nhất keybox nhà keybox là nó có cái phần che này, nó không có bị chập điện khi mà nước vào. Tất nhiên nước ít thôi, nước nhiều thì cũng bị nha các bạn. Lò xo thì nhỏ nhẹ. Đó. Chân tem thì nó hơi nhỏ nên là nó kêu nhẹ đó các bạn. Được chưa các bạn ha? Mình ráp nó lại nha. Đây, nhà keyboard nhẹ nhỏ. Con này blue rồi. Rồi chân dẹp bự, nên khi các bạn gắn coi chừng cong chân nha. Tại vì những cái thằng này á, là nó làm theo cái chuẩn của Acro, nó hơi nhỏ hơn chút xíu, các bạn để ý một chút. Đó là mình tháo thử một con keyboard rau cho các bạn ha. Rồi bây giờ mình sẽ tới một con Acrobat. Rồi các bạn xem một con Acrobat nha. Acrobat mấy chân đây, dòng Acro 4 chân các bạn. Dòng Acro 4 chân. Rồi tháo ra để mình coi thử coi cái chất lượng Acro để như thế nào các bạn ha.
bạn cứ từ từ tháo thôi. Đúng rồi, chân tem to hơn, kêu giòn hơn. Thứ nhất. Thứ hai, nó có cái dắt xéo giống như cái con MMK Panda, MMK xin lỗi, MMK Merry Christmas. Lá đồng lò xo khá to và nặng. Lò xo to và nặng các bạn. Chưa lúp, hàng công ty là chưa lúp nha các bạn. Chắc chắn, rất là chắc chắn. Mấy bạn ha, rất chắc chắn. Đáng tiền, 6.000 mấy, không thua gì con 10 mấy ngàn hết. Để mình lúp thử một con coi nó có ngon hơn nữa không. Lúp thử một con coi nó có ngon hơn nữa không các bạn ha. Mình đã pha cái mỡ lúp với lại cái dầu máy may nha các bạn. Các bạn nào mà không có điều kiện mua dầu lúp á, kiếm dầu máy khoan á, trời khỏi chê luôn các bạn. Có hàng triệu lần luôn nó cũng không hư đâu. Dầu máy khoan nó xịn lắm, điều là mắc, nhưng mà xin thì lại dễ có, tại vì nhiều bạn làm cơ khí á, xin họ. Còn dầu máy may á thì nếu gần trường đại học công nghiệp á, các bạn ra sau lưng trường á mua có 4.000 hũ về cái lên trên ngay chỗ Shopee mua thêm cái mỡ lúp. Không thì ở phía sau trường đó nó cũng có bán cái mỡ bò mới khoan nữa, các bạn mua về các bạn lúp vô. Vừa thôi nha các bạn, thấy ổn là được. Nhiều quá thì nó chảy, nó xì rồi mất công lau lại. Mình chỉ lúp một con mình chạy thử coi nó ổn không, nó ngon hơn không. Tại vì có mấy bạn là trên Shopee là lúp xong rồi lấy một con 2.000, thì để coi lúp xong có xứng đáng lấy một con 2.000 không ha. Lộn chân. Rồi, cảm nhận nha. Khỏi chê các bạn, như vậy công các bạn ấy mà lúp cho các bạn là đúng rồi, không chơi được luôn. Chỉ theo là đúng là chúng ta sẽ rất là ngon nha các bạn. Đây các bạn thấy mỡ nè, lên nè, dầu cũng lên nè, giòn lắm luôn các bạn. Thải vô luôn, test luôn. Bắt con C đi. Các bạn thích thay nóng cũng được nha, chắc ăn. Rất chắc chắn các bạn. Rồi, vô C rồi. Im lắm các bạn, khỏi chê.
Rồi như vậy thì khoảng 650k cho cái bộ cây khác, 45 con Arco xanh 290.000, 45 con Arco bạc 290.000, tổng cộng 580.000. Nhưng chúng ta xài không hết, bởi vì bàn phím này chúng ta chỉ xài có khoảng 60 mấy k con nè. Cho các bạn lúc hư rồi này nọ lên cao lắm là 80 con thôi. Mình cho giả dụ các bạn lúc rồi các bạn thấy không ổn rồi, các bạn nghe tiếng không giòn gì đó thì chắc cỡ 80 con, chứ thực thì chắc chỉ có 60 mấy con thôi. Thì 60 mấy con như vậy thì mình nghĩ là các bạn sẽ có một cái bàn phím rất là ngon, sử dụng rất là đã, khỏi chê luôn các bạn. Nếu các bạn lúc rồi nó còn im nữa các bạn nhìn rất là giòn. Vậy là chốt lại là cái Switch Arco bạc này rất là ngon, đáng trong tầm giá, đáng trong tầm tiền đó các bạn. Switch Arco bạc này rất là ngon này. Nó tương đương nó cái giá nó gần với lại con Keyboard Round này rẻ hơn nó một chút, nhưng mà chất lượng đem lại không thua gì dàn Keyboard hết. Tất nhiên là mỗi người sử dụng nó có một cái sở thích. Âm thanh thì nhưng mà mình bấm thì mình thích cái Keyboard, bởi vì nó có cái khất nhẹ. Các bạn bấm tới đây đó, tới đó cái có cái khất cái là mình biết là mình gõ cái văn bản tới đó là nó đã nhận rồi. Nhưng chơi game thì nhiều khi không cần, bởi vì bấm rất là mạnh. Thì nếu bạn nào chơi game thì sử dụng cái con này rất là đã nè, nó không hết chân nè hả các bạn ha, chạy tới đây nó dư nè, nó không bị cấn phím nè, mạch xuôi hay mạch ngược gì sử dụng Cherry cũng không phải lo lắng hết. Rồi tới đây thì mình xin kết thúc cái phần review cái Switch Arco bạc, và cũng như là gắn nó lên cái bàn phím Amakey 67 LK67 các bạn hay gọi là LK67 á. Đây là một trong những cái bàn phím mình nói thật là mình thích nhất. Nó khá nhỏ gọn, mang vác đi tiện. Mình làm bên multimedia thì cũng cảm thấy rất là tiện cho cái việc sử dụng. Chơi game thì không phải chơi rồi các bạn, chơi game thì khỏi nói, chơi game khỏi nói, chơi game là rất là đã, bấm thì rất là đầm. Khi mua cái kit về thì cái dàn tab này mình không độ lại luôn, mình để nguyên luôn, nhưng mà nghe rất là hay các bạn, nó cũng thốc lắm. Rồi tới đây thì mình xin kết thúc cái phần review của mình. Mình xin chân thành cảm ơn tất cả các bạn. Xin chào, chúc tất cả các bạn thành công.